Sửa chữa máy tính Nguyễn Gia, chuyên sửa chữa máy tính cho dòng laptop Lenovo. Sửa chữa main như thay màn hình, thay bàn phím, nâng cấp ổ cứng, nâng cấp RAM, sửa chữa bản lề. Tại cửa hàng máy tính Nguyễn Gia, cơ sở 186 phố Yên Phụ, phường Yên Phụ, quận Tây Hồ, Hà Nội. Cơ sở 2 319 Hoàng Hoa Thám, quận Ba Đình, Hà Nội.